Hi everyone, welcome back to my channel. Chị Xà mới vừa đọc xong comment và những cái request của mọi người. Thì trong đó có một vài cái request rất là thú vị là chị ơi làm cách nào chị có nhiều tiền, làm cách nào chị đẹp, làm cách nào mà để có được thành công. Mong chị chia sẻ. Chị Xà chưa có dám mà nhận là mình thành công. Don't get me wrong, chị Xà rất là happy với những gì mình đã gặt hái trong quá khứ. Nhưng mà hiện tại chị Xà vẫn có những cái plan, những cái hoài bão rất là lớn chị Xà vẫn chưa gặt hái được trong tương lai. Chị Xà vẫn làm việc rất là cực lực để mà gặt hái được những cái điều đó. Thì cái topic ngày hôm nay cho chị Xà hoán đổi lại là làm cách nào để gặt hái được thành công trong một cái thời gian ngắn nhất và hiệu quả nhất. Ok, so shall we start it? Mọi người muốn thành công trong cái mặt nào của cuộc sống? Tại vì chữ thành công á, nó có hai từ nhưng mà cái nghĩa nó rất là rộng. Thành công về cái mặt hôn nhân, hay là sự nghiệp, hay là bạn bè, hay là tài chính, hay là bản thân của mình. Như chị Xà, câu trả lời của chị Xà sẽ là everything. Tất nhiên thôi, mình phải muốn hết tất cả mọi thứ chứ. Mọi cái đều phải là the best. Nhưng nói thì nói như vậy thôi. Để mà gặt hái được những cái thành công thì mình phải specific là mình muốn cái gì trước, cái gì mình khao khát trước để có trước. Thì bắt đầu là mình phải trọng tâm, trọng điểm và mình focus, mình bỏ vào cái đó trước. Chứ mình không thể nào mà nói là mình muốn everything xảy ra một lúc được không. Mình phải từng cái. Thì trước tiên cái đó là cái câu hỏi mà mọi người nên hỏi bản thân mình là mình muốn cái gì, mình đang khao khát thành công về cái mặt nào trong cuộc sống của mình trước. Chị Xà không biết là cái mặt nào, mỗi người sẽ có một cái khao khát riêng về một cái khía cạnh của cuộc sống của mình. Nhưng mà bất cứ cái khao khát nào thì nó cũng apply cho một vài điều trên đây mà chị Xà chia sẻ thôi. Sau khi mà mình có được cái câu trả lời là mình muốn thành công về cái mặt nào của cuộc sống của mình thì là mình đã có cái goal rồi. Thì mình phải lên một cái kế hoạch để mà đạt được cái goal. Như hồi xưa chị Xà chưa có con nữa kìa. Thì chị Xà nhìn mấy cô Victoria's Secret model thì cái bụng mấy cổ đẹp quá. Chị Xà mới nói là tại sao mà trời ơi có người mà bụng đẹp như thế này thế kia. Thì mình nhìn mỗi ngày thích lắm. Thế là chị Xà mới là cái đó là mình biết cái goal là mình muốn là mình phải có được cái bụng đẹp giống như vậy. Ok. Thì sau đó chị Xà mới lên một cái plan. Cái plan chị Xà như thế nào? Cái thời đó là còn đọc báo nha, chứ không phải đọc báo mạng như bây giờ đâu. Chị Xà vẫn phải mua magazine mà đọc. Thì chị Xà lúc đó chị Xà nhớ chị Xà thích cái cô Alexandra trong Victoria's Secret Model. Thì chị Xà cắt cái hình mà cổ diễn ra thì trong đó có cái bụng rất là đẹp. Chị Xà dán lên giường ngủ của mình. Mỗi ngày trước khi đi ngủ và sáng ngủ dậy là nhìn thấy cái bụng đó rất là vui, là tại bụng đẹp mà mình ngưỡng mộ mà mình cũng rất là nực là tại trời mình không biết khi nào mình mới có. Thì những cái bức ảnh mà về mà cái bụng của cô đó ngày nào nó cũng hình thành trong cái đầu, trong cái subconscious mind của chị Xà. Thì nó làm cho chị Xà có được một cái gọi là cái plan, cái motivation, cái plan. Thì sau đó là chị Xà mới ra một cái plan là ok, mình muốn như vậy mình không thể nào ngồi mơ ước được, mình phải bắt đầu là hành động. Thì mình phải action. Thì lúc đó là chị Xà mới bắt đầu là đi tập thể dục. Mới đầu tập thể dục, sau đó là chị Xà nói là mình tập gì cũng không đủ, kiếm thầy dạy. Sau đó kiếm thầy dạy, tập không cũng chưa đủ, có thầy cũng không chưa đủ. Bắt đầu chị sẽ ăn kiêng. Mới đầu là ăn ít, sau đó ăn nhiều và càng ngày thì chị sẽ càng stick vô cái goal của mình. Đó là khoảng 2 năm sau là chị sẽ có được cái bụng giống như là cô đó. Và ngay cả sau khi bây giờ chị sẽ có 2 con, tuy là bụng không có như cái lúc trước nhưng mà cũng là vẫn là maintain được, có được những cái lần như mà mình mong muốn. Mình phải có một cái dream, phải mơ ước cao, mơ ước xa, mơ ước cao, thật cao, xa thật xa. Nhưng sau khi mình quay trở về thực tiễn thì mình phải action, mình phải hành động. Đó, thì khi mình hành động thì mình phải có một cái kế hoạch. Cái kế hoạch của mình phải là chia nhỏ nó ra. Lúc đó chị Xà để cái goal mình là 2 năm. Thì chị Xà chỉ viết 1 năm, 2 năm mình làm gì, sau đó là viết 6 tháng đầu mình làm gì, 6 tháng sau mình làm gì. Chị Xà lại tiếp tục viết từ cái ngày mình ngồi viết như hôm nay nè, cho đến 1 tháng sau mình làm gì, tháng thứ 2, tháng thứ 3, tháng 4 mình làm gì. Và tiếp tục là
ngày hôm nay và cho đến tuần sau mình làm gì, ngày mai mình làm gì. Chia nó ra nhỏ thành từng cái detail, từng cái chi tiết như thế. Và những cái giấy mà nó về 1 năm 2 năm sau, Chi cất vào một bên để mai mốt mình lấy ra mình đối chiếu. Còn cái 6 tháng Chi giữ lại. Và đặc biệt là Chi trọng tâm vào cái 1 tuần 1 tháng. Những cái chi tiết mà Chi phải làm trong cái tuần này và phải làm trong cái tháng này. Ngày hôm nay ngủ dậy, sáng ngủ dậy là ok, ngày hôm nay mình phải làm gì để mình có được cái bụng này. Thì ok, mình phải tập và mình phải ăn kiêng như thế nào, nó từng bước nhỏ làm như vậy. Thì trong một cái thời gian dài, khi mình quay lại mình nhìn thì oh my god, I achieved it. Sau khi mình có goal, sau khi mình có plan và mình đã start cái plan của mình rồi, mình bắt đầu mình thực hiện được những cái kế hoạch của mình rồi, thì phải bám theo nó. Không được dừng giữa chừng. Mình nói mình phải làm 2 năm, 3 năm gì mình vẫn phải làm mỗi ngày. Mình không bỏ một ngày nào hết. Không được bỏ. Tại vì khi mà mình bỏ, mình không thực hiện cho đến cùng á, là mình sẽ bị waste time, mình sẽ bị tốn thời gian và công sức của mình. Có những lúc chắc chắn mình thực hiện, mình làm một cái điều gì đó, mình sẽ cảm thấy mất đi cái sự động viên, mất đi cái không biết Chi sử dụng đúng từ không, mất đi cái motivation. Làm bằng mọi cách mình tìm lại cái motivation đó, phải tìm lại cái nguồn động lực để mà mình có được cái goal đó, mình có được cái motivation. Như mà cái ngày đầu như hồi đó Chi đang tập, xong cái Chi bắt đầu làm biến, nói trời tập hoài xong mà mình không được, tại sao mà mình tập, mình ăn kiêng mà mình thử mà mình mới ngưng. Ví dụ mình đi travel một vài ngày mình về là cái bụng mình nó thừ lừ lại, Chi buồn lắm. Nhưng mà lúc đó là muốn bỏ cuộc nhiều lần, mà cũng hên là Chi tìm được những cái nguồn động lực là nhìn hình thêm của những cái cô đó, rồi nói chuyện để hiểu biết thêm về cái goal của mình, chia sẻ với lại thầy huấn luyện viên của mình là tại sao như vậy. Thì mình có được những cái nguồn động viên của những cái người đã đi trước, những người mà hiểu biết thì bắt đầu là mình sẽ cảm thấy là cái mood mình được tăng lên và mình tiếp tục đi trên cái con đường để mà bám cái goal của mình. Một điều nữa là cái tư duy của mình là phải flexible. Mình không thể nào mà ngồi mà mơ ước là giống như Chi mà muốn là có được cái bụng giống cô ta. Cũng may là Chi sinh ra thì cũng có được cái vòng eo con kiến, nhưng mà Chi không thể nào mà ngồi là nói là Chi có được một cái chân dài giống như là cô Alexandra. Là tại sao Chi sinh ra Chi 1m65, cô ta sinh ra cô ta được 1m85. Cái đó không bao giờ thay đổi được. Thì mình đừng có mà đặt ra những cái mơ ước mà mình biết là nó sẽ không bao giờ có thành sự thật, thì sau đó là mình không làm được và mình cảm thấy là mình có cố gắng mấy đi chăng nữa thì mình cũng chẳng được. Cô ấy sinh ra cô ấy được xinh xắn thì cô ấy là đẹp cho nên cô ấy làm gì cũng được, còn mình không đẹp mình làm được. No, đừng nghĩ như vậy. Tại sao như là bà Oprah, mọi người ai cũng biết Oprah đúng không? Bà ta không đẹp nhưng bà ta rất thành công và bà ta được nhiều người yêu thích. Nếu mà mình được xinh xắn, được đẹp, cái đó là cái may mắn của mình. Còn mình không được như vậy thì mình phải bring cái the best of yourself, coi như là mình phải là chỉnh chu tóc tai, mặt mũi, cách ăn nói đi đứng của mình, và từ trong cái tâm của mình nó lan tỏa ra. Lúc nào mình phải trau dồi, trau chuốt, bồi dưỡng nó để mà mình có được cái the best version of you. Mỗi người nhìn nhận một cái đẹp đó, nó khác nhau. Có thể mình nhìn thấy một người đó đẹp nhưng mà người khác họ sẽ lại không thấy người đó đẹp, thì cái đẹp nó được đánh giá rất là khác nhau. Và cái đẹp nó nói là từ đối với Chi cái định nghĩa của cái đẹp là nó từ cái ánh mắt của người nhìn, chứ nó không. Nhiều lúc bản thân mình tự ti vào một cái điểm nào trên cơ thể của mình hay là gì, cái đó là do mình thôi. Đừng có mà bị tụt mood hoặc là đi so sánh mình với người khác. No, mình rất là unique. Mỗi cá nhân là một cá thể đặc biệt. Nhớ cái câu trả lời Chi nói tới đây hơi bí tại không có chuẩn bị trước nên hơi bí. Cái lúc trước khi mà chị mới qua Singapore, lúc đó chị cũng còn đi học thì thời đó là tuổi teen cũng bị suy nghĩ mông lung, hoang mang, không biết mình muốn gì. Lúc nào mình cũng suy nghĩ là trời ơi, tương lai của mình rồi đây sẽ ra sao, mình làm được gì, làm sao có thể đối đầu với chuyện này chuyện kia chuyện nọ. Cái thế giới này sao mà nó kinh sợ thế này thế kia.
nói chung là bị suy nghĩ mông lung á. Phải biết mình muốn gì và tập trung vào điều đó. Đừng suy nghĩ mông lung là tại sao cái gì mình làm sai trong quá khứ á, mình có muốn đổi lại nó, mình đâu là đổi được đâu, thì tại sao mình phải worry. Còn cái gì trong tương lai nó đã xảy ra đâu, cũng đâu có đụng được tới tương lai để mà giải quyết nó đâu. Cho nên là mình phải sống là trong cái hiện tại. Mình làm hết những cái điều mình có thể làm trong hiện tại đi. Mình muốn gì và mình làm đó, tạo dựng cho một cái gọi là vững chắc cho cái ngày hôm nay đi, thì cái ngày mai nó sẽ tốt thôi. Cho nên là mình không có gì phải mà lo, phải biết mình muốn gì. Đối với chia sẻ thì những cái điều trên nó quan trọng, nhưng một cái điều đặc biệt quan trọng và nó là tâm điểm cho tất cả những cái achievement, gặt hái cái thành công của chia sẻ là tin vào chính mình. Người ta không phải là mình, người ta sẽ không hiểu mình muốn gì và muốn đạt được cái gì. Và khi mình không tin chính bản thân mình thì ai tin mình đây? Mình còn không tin mình thì làm sao người khác có thể tin mình? Khi Chi Xà mà có một cái vấn đề, Chi Xà không bao giờ nói. Tại vì Chi Xà sẽ thu mình lại và Chi Xà sẽ suy nghĩ và Chi Xà sẽ tự tạo ra quyết định. Có những lúc Chi Xà sẽ đi tìm những cái bài học bổ ích hoặc những cái lời khuyên của những người đã đi trước, nhưng mà thường là Chi Xà rất ít hỏi, là tại vì Chi Xà luôn biết mình muốn gì và rất là tin vào chính mình, tin vào cái quyết định của mình. Dù đúng dù sai, thí dụ nhiều khi Chi Xà chia sẻ những cái mà dự định của mình, có nhiều người nói là ô làm vậy là sẽ thất bại, nhưng Chi Xà vẫn làm là tại sao? Thất bại là mẹ thành công. Ngày hôm nay mình còn trẻ, mình không thất bại, mình để sau này mình lớn tuổi hơn nữa mình thất bại, lúc đó mình còn sức còn mai để mà mình đấu lại hay không? Thì khi mình còn trẻ mình nhận được những bài học thất bại, nó là những bài học bổ ích, mình phải cảm ơn nó. Đó, bất cứ một cái quyết định nào của mình thì Chi Xà cũng rất là liều lĩnh, không sợ, đã quyết định lên kế hoạch làm hết mình, là 150%. Còn điều cuối cùng để giữ được cái motivation của mình á, thì Chi Xà khuyên là những lúc mà mình đã đạt được những cái goal nhỏ nhỏ rồi đó, thì mình chưa có đạt được cái goal lớn của mình, cái goal chính của mình phải không? Nhưng mà trên cái đoạn đường đi đó của mình đó, nó có những cái goal nhỏ mình đã đạt được rồi á, mình đã thấy được cái thành quả được rồi á, thì mình phải celebrate. Remember guys, in life we need to celebrate. Nhớ một điều là trong cuộc sống, từ chuyện lớn tới chuyện nhỏ mình phải celebrate nó. Tại vì khi mà mình celebrate, sorry Chi Xà không có nhớ cái từ celebrate tiếng Việt là gì, nhưng mà Chi Xà sẽ để ở đây nha. Thì khi mà mình celebrate nó đó, thì mình sẽ có được cái động lực để mà mình đi tiếp theo, để mà mình đi tiếp trên cái con đường để mà mình achieve được cái goal lớn của mình. Điểm thứ nhất là mình phải biết được là cái goal của mình là như thế nào để mà mình có được cái plan. Đó, một cái plan rất rõ ràng cho bất cứ cái goal nào để mà đi đến thành công trong cuộc sống của mình. Điều thứ hai là khi mình có được cái goal là mình phải bám vào cái goal đó và mình phải thực hiện cho đến giờ phút cuối cùng, để mình không có tốn thời gian công sức của mình, những cái gì mà mình đã đổ ra, mình mà bỏ nó thì coi như là mình phải bắt đầu một cái khác lại từ đầu, thì nó cũng vậy thôi, và nó sẽ trở thành một cái thói quen mà mình cứ bỏ giữa chừng. Điều thứ ba là mình phải có một cái tư duy flexible và positive. Và điều thứ tư là đừng mông lung, mình phải biết mình muốn gì. Ok. Điều thứ năm là mình phải tin vào chính bản thân của mình. Và điều cuối cùng thì nó là một cái gọi là nó không có được vô cái điều lệ, nhưng mà nó là một cái gọi là support cho những cái điều trên, là mình phải celebrate những cái goal nhỏ để mình có cái động lực để mà đạt được cái goal lớn của mình. Nếu như mà mọi người cảm thấy là cái video clip của Chi Xà nó bổ ích á, thì bấm đăng ký với lại bấm like để Chi Xà cũng cần có những cái động lực. Đã có được cái goal, Chi Xà cũng thấy được cái achieve nhỏ nhỏ của mình chứ, đúng không? Nếu như mọi người thấy cái bài nói của Chi Xà này nó bổ ích á, mọi người chịu khó nghe đi nghe lại đi. Tại vì mình một lần nó sẽ không có nhớ đâu, nghe đi nghe lại rồi viết lại những cái điểm mà theo cái ngôn ngữ của mọi người, rồi bắt đầu là mình làm theo. Và Chi Xà cũng xin chúc cho mọi người là có thể đạt được cái goal của mình để đi đến cái sự thành công trong một cái gọi là nhanh nhất và dễ nhất. Okay, and thank you for watching my video. I see you guys very soon again. I love you. Bye.